chào tất cả mọi người. Hôm nay mình là Trang Moon và anh trai của mình với Chiến Việt. Hai anh em mình sẽ song ca một bài hát tại Hồ Ly, huyện tại xã Thượng Long, Yên Lập. Bài hát Cơn Mưa Tình Yêu. Xin mời các bạn cùng lắng nghe. Quý vị và các bạn.
bạn nghe ca khúc. Mọi người ơi, nếu các bạn thấy ca khúc của hai anh em mình hay thì hãy nhấn nút like và chia sẻ để ủng hộ anh em mình nhé. Và hãy nhớ đừng quên bấm đăng ký kênh của anh trai mình Vlog Dũng Béo để ủng hộ anh mình, kênh của anh mình phát triển hơn. Xin cảm ơn tất cả mọi người. Xin chào.